Giúp bố Vạn Thọ xin chào anh em ơi. Hôm nay em có một lô đời số eBay gửi về nha anh em. Khui cho anh em sưu tầm và chăm thuốc luôn nha anh em. Số và la mã. Một con cò mổ nha anh em. Con này chưa để đá nè. Tim vẫn còn đẹp luôn. Con này niêu luôn nha anh em. Cò mổ Nhật niêu. Chưa để đá nha anh em. Để cho anh em con này đầu like 400k nha anh em, 400k. Một con bật lửa Camel của hãng thuốc Camel nha anh em, của Nhật luôn. Bọt. Vỏ đồng mạ chôm nha anh em, khắc Camel. Con này niêu luôn, Camel niêu. Để cho anh em 400k luôn nha anh em. Mấy dạng mà đã qua sử dụng thì nó dao động cỡ chừng 200 mấy 300 nha anh em. Con này niêu để cho anh em là 400 luôn. Một con 217 lá cờ nha anh em. Sơn hấp nhiệt nha. Guộc trùng 5. Con này lai niêu nha anh em, chăm săn mới 1-2 lần à. Lên lửa chứ, lên lửa 1-2 lần à. Buồn đốt mới nám nha anh em. Cốt đồng mạ satin nha, nhám xước nha anh em. Đời số là nó sẽ rơi tự nhiên nha anh em. Anh em nào lấy thì em chấm keo cho, hoặc là anh em để vậy thì em để vậy cho anh em, chứ em không có thay chốt hoặc không bấm nha. Mã số 345 để cho anh em luôn nha, 450k. Con này để cho anh em 450k luôn nha anh em. Mã số 345. Cái giờ anh em nào ship code hoặc khách mới cọc dùm em 50.000 nha, rồi em sẽ ship nha. Hoặc anh em chuyển khoản em sẽ ship luôn. Chứ hôm nay em thấy em bán không có cọc, em thấy cũng vài có anh em bơm hàng quá trời luôn. Một con 219 cốt đồng mạ châm xước nha anh em. Guộc trùng 5. Đít lõm nha anh em, hàng nội địa Mỹ. Ôi, xin lỗi anh em. Tiếng khá là hay luôn nha anh em. 219. Mã số 346 để cho anh em luôn nha, 450k bao ship. Giá Zippo bây giờ nó lên rồi, nó không còn như ngày trước nữa nha anh em. Anh em thông cảm giúp em nha. Bây giờ chi phí vận chuyển này kia nó mắc.
Giờ với bô ghẻ thì chỉ có mấy dòng sức Nhật thôi, con ghẻ hơn chút đỉnh thôi, chứ mấy hàng nội địa này đa số dở lên. Một con 207 cốt đầu mạ chôm trước nha anh em, chủ đề thổ dân nè. Guộc trùng năm luôn nha anh em, guộc trùng 5 tháng 207. Nguyên zin chưa sửa chữa luôn. Để cho anh em luôn nha, 400k bao ship nha. Anh em nhớ cọc hoặc là chuyển khoản giúp em nha. Anh em nào không cọc không chuyển khoản thì em thua, hoặc là khách quen thì khỏi cọc nữa nè. Em thấy em bán gì cái zipper có 300-400 ngàn mà ship không ai không nhận, chỉ quay đầu về tháng trời nó mới về tới em, đôi lúc cũng thua luôn. Một con La Mã 1994 nha em, 10 La Mã 1994, gột trùng 5. Vẫn là nguyên zin nha anh em, mà đều hơi gơ nha. Anh em nào lấy thì về thay chốt, hoặc là nếu anh em nào muốn chấm keo thì em chấm cho nha anh em. Bánh xè bén. Cái nắp nó gơ nhưng mà tiếng nó sẽ hay hơn nha anh em. Anh em soạn thời gian nữa hả, thay chốt đâu không đáng kể đâu, chứ anh em thay chốt rồi anh em soạn thời gian nó cũng là sẽ rơ lại hả. Nhưng mà nếu mà anh em làm cho nó khích á thì nó sẽ ảnh hưởng cái lưỡi gà của anh em thôi. Ok, nếu mà Zippo lên lửa ok, kính xăng. Để anh em dùng thôi. Mã số 348 nha anh em, để cho anh em là 600k luôn nha. Một con 208 đồng nha anh em, đồng Sơn Tĩnh Điện 208, guộc trùng 5. Địch bằng luôn rồi, đồng nguyên khối luôn. Tiếng táo hay luôn nha nè, đồng nguyên khối Sơn Tĩnh Điện nha, 349 nha, để cho anh em luôn nha, 500k bao ship. Một con tem nha anh em, sơn hấp nhiệt tem nè, tem USA nè, 1997 nha anh em, 1997, 13 La Mã. Guộc trùng 5 nha anh em, guộc trùng 5. Con này có cắn chày ở trên cái gốc này nè. Ngoài ra chưa mớp, chủ yếu bị chỗ này thôi.
tiếng cũng khá ok nha anh em. Để cho anh em chăm thuốc luôn. 350 để cho anh em luôn nha. 600k 600k cho anh em chăm thuốc luôn nha. Còn con 60 bên ba nha anh em. 6 chấm ruột hơi lệch, tim bột nè, lưỡi gà lá lúa lớn nè. Chữ ký nè, nguyên zin chưa sửa chữa nha anh em. 1960 ruột lệch để cho anh em chăm thuốc luôn nha. 1960 để cho anh em 1,2 triệu nha. Hôm nay của em tới đây là hết nha anh em. Em xin cảm ơn anh em thật nhiều ạ.